Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh bò thốt nốt nha. Một món bánh bò truyền thống rất là ngon luôn, được gói ở trong cái lá chuối nè. Ăn cũng rất là tiện. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 200g đường thốt nốt sắc nhỏ ra. Các bạn cho lên trên nồi. Mình sẽ nấu sơ để cho nó tan ra trước thì cái màu nó đẹp và cái đường nó cũng thơm. Mình thêm vào một chút muối nha. 1 cọng lá dứa nữa. Các bạn nấu lên cho nó tan ra hết thì cho thêm 100ml nước. Mình nấu mình khuấy vậy nè cho nó tan ra là được 200g bột gạo ha, bột gạo dạng hạt hay là dạng mịn cũng được luôn. 100g bột mì số 8, cái loại mà thấp đạm và 50g bột năng hay là bột mì tinh. 1 muỗng cà phê bột nở baking powder, muỗng dung luôn. 1 muỗng cà phê lân men khô, loại men làm bánh mì. Các bạn mua trong góc trái video mình có bán nha. Rồi cho vào 200g bột gạo vào thau nè. Thêm 50g bột năng. 100g bột mì, cái loại thấp đạm. 4g men. 5g bột nở. Cái phần men và bột nở có bán thêm các sản phẩm gia dụng nữa. Các bạn bấm vào góc trái cùng của video, đường link trong phần mô tả video Khi mà nước đường nó nguội bớt, các bạn cho vào 100ml nước cốt dừa nè. Mình sẽ khuấy đều lên là tổng cộng được 400ml rồi đó. Mình sẽ khuấy lên ha. Nước cốt dừa này nó hơi lạnh, cho cái nước đường nó nguội lại, chứ không thôi nước đường nó nóng là cho vào trong bột nó sẽ bị chết men. 400ml gần chút nữa mình trộn bột có thiếu thì mình sẽ thêm phần nước vô tiếp. Rồi cho hết 400ml nước cốt dừa đường này vào trong cái phần bột. Phải là nguội các bạn mới cho nha, chứ mà nóng là chết men thì bột nó không có nở được. Dù là mình ủ vài tiếng nó vẫn không nở là do men nó bị chết rồi, nó không còn hoạt động nữa. Trộn đều lên. Cái bánh bò xốp này thì mình thấy rất là dễ làm. Chủ yếu là các bạn công thức bột cho đúng, cái lượng nước cho đúng thì ra cái bánh nó ngon Không có cần phải động tay để nhồi bột giống như cái bánh bò rễ tre đâu, mà ra cái bánh rất là thơm. Hôm nay mình làm thêm cái khuôn lá chuối nữa các bạn. Làm cái kiểu truyền thống đó, thơm ngon lắm. Bánh bò vừa có thốt nốt vừa có nước cốt dừa là nó đã ngon lắm rồi ha. Kết hợp thêm cái mùi thơm tự nhiên từ lá chuối nữa. Lọc nó qua cái rây đi cho nó mịn. Mình thấy trộn lâu quá nó không có chịu mịn nè. Lọc chút xíu là mình thấy nó mịn nè ha. Bột của mình này nó sẽ hơi đặc chút nữa mình sẽ thêm chút xíu nước đi, tại vì thấy nó hơi đặc quá nè. Đặc quá ra cái bánh nó cũng cứng lắm, nó nở không có ngon. Rồi thêm vào trong đây khoảng 100ml nước nữa đi. Mình trộn bột lên cái ra cho các bạn xem cái độ chảy của bột ha. Cũng đừng có thêm nhiều quá. Bột của mình mà nó lỏng là ra cái bánh nó cũng chai Bột đặc thì nó cứng nhưng mà nó nở ngon, còn bột lỏng là nó chai liền luôn, nó không nở được. Khuấy cho đều, mình lọc trở lại cho nó mịn. Rồi để yên ha. Bây giờ đậy lại mình chờ 2 tiếng đồng hồ cho nó nở gấp đôi. Để làm cái khuôn lá chuối thì các bạn cắt cái miếng lá chuối hình chữ nhật vậy nè. Mình làm cái khuôn này chiều dài, còn nếu các bạn làm mà nó cho nó hình vuông luôn thì mình cắt cái khuôn lá chuối hình vuông ha. Mình dùng cái bấm ghim cho nó nhanh. Ngoài ra thì các bạn dùng cây tăm mình ghim cũng được luôn. Bấm lại 2 đầu vậy là xong rồi. Một miếng lá chuối nhớ là phải phơi nắng khi mà các bạn bẻ lá nó không có bị rách, chứ không thôi nó rách lại một chút nó sẽ bị chảy bột. Mình làm sẵn vậy nè, chút nữa bột mà nó được thì mình chuẩn bị mình gót vô mình hấp luôn. Rồi bây giờ mình sẽ chia sẻ thêm cái khuôn hình vuông tròn nè. 2 cái miếng lá các bạn gập lại mình xé cho nó bằng nhau luôn. Cắt cái đầu này nè cho nó gọn lại chút xíu thì ra cái khuôn nó sẽ đẹp. Cách này mình sẽ dùng cây tăm ghim. Các bạn làm cho nó đều ha thì ra cái khuôn nó mới tròn. Xếp 2 miếng lá chéo lại với nhau rồi cắt cái đầu lá nè. 2 cái cách làm khuôn lá chuối vừa đẹp vừa gọn gàng. Cái khuôn này thì nó sẽ không có bị chảy, nhưng mà làm nó hơi lâu hơn cái khuôn hồi nãy.
Dùng cây tăm á, các bạn bẻ nó ra và mình ghim cho nó cố định cái đầu lá lại. Và nhớ là lá phải phơi nắng, còn nếu không có nắng thì nhớ là mình trụng qua nước nóng nha, cho nó đừng có bị giòn. Ghim hết 4 cái đầu lại luôn ha, cho nó dính chặt á. Cái khuôn này các bạn có thể làm bánh hấp, bánh nếp, bánh ít hay là bánh chuối hấp, bánh bò gì cũng được luôn. Làm vậy nè, dễ thương nữa. Cắt cái đầu này cho nó gọn lại chút xíu. Đây đã xong rồi nè. Làm ra được bao nhiêu đây khuôn nè, chút nữa mình gót bột ra được bao nhiêu cái bánh ha. Đây cái khuôn này dễ thương quá, giống như là cái khuôn của bánh sushi vậy đó. Còn này mình làm theo kiểu chiếc thuyền, nó hơi dài dài ra. Quay trở lại phần bột, mình ủ được 2 tiếng. Ủ đến khi nào mà các bạn thấy bột đó, nó nở lên gấp đôi và nó sủi bọt nhiều vậy nè, thì mình khuấy đều để cho cái bong bóng này nó bể bớt ha, thì bánh của mình nó mới mịn. Bột phải nở vậy thì hấp ra nó mới xốp. Còn các bạn ủ bột mà nó không có nở á, là mình hấp nó sẽ bị chai ha. Nổi bong bóng nhỏ nhỏ li ti vậy nè, xốp lắm. Các bạn múc bột lên, bột nó mềm và nó xốp. Chất hết vào trong cái nồi nha. Mình sẽ gót bột vô, gót hết vô từng khuôn. Để lên trên bếp thì các bạn hấp ở mức lửa cao trong vòng 15 phút cho bánh nó chín. Trong thời gian hấp á, thì các bạn có thể xả hơi nước 2 lần. Bánh của mình thơm phức luôn. Hấp đúng thời gian á, là tắt bếp luôn là bánh của mình chín này ha, nó nở đều lên nè. Bề mặt á, thì láng bóng, nhìn hấp dẫn quá chừng luôn á. Thơm nhất chính là cái mùi nước cốt dừa và lá chuối á. Bánh nguội á, thì lấy bánh ra, nó có cái màu vàng tự nhiên từ đường thốt nốt nè, kết hợp vào trong bột á, thì nó thơm lắm các bạn, ăn ngon lắm. Cầm bánh lên nó mềm, lá chuối á, thì nó không có dính. Ở trong bột cũng có nước cốt dừa đó, nên là mình làm không có cần phải quét dầu gì đâu. Bánh bông xốp mềm ngon quá chừng luôn, giống y như cái bông mút luôn á. Bánh bò làm kiểu này á, thì ai cũng làm được thành công hết, mà nhất là phải có nước cốt dừa thì ăn nó mới ngon. Không có cần dùng gạo xay, không có cần men cơm rượu luôn, mà vẫn cho ra cái bánh bò ngon đúng vị truyền thống. Thơm thơm cái mùi đường thốt nốt, béo béo nước cốt dừa. Vị ngọt á thì đậm đà. Bánh này ăn không hết trong ngày, các bạn cứ để yên ở trong lá chuối nha. Khi nào ăn á thì mình lấy mình ăn thôi, tháo nó ra thì ăn được 2 ngày ha. Vẫn thơm ngon, vẫn mềm xốp, không hề bị khô cứng gì hết. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh và bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.